Hôm nay thì mình sẽ làm một cái video về cái truyền thông giữa hai con BLC mà dòng một con là FX1S với một con FX1N. Thì hai con BLC này thì cái dòng cũ rồi, nhưng mà mình thấy nhiều bạn hỏi mình về cái vấn đề làm truyền thông giữa hai con này như thế nào. Thì nếu các bạn có hai con như thế này thì hoặc là những một N, 2N hoặc là không S, nói chung là những cái dòng không S thì hình như không làm được, nhưng mà một S trở lên thì được. Thì các bạn có thể làm truyền thông nó với nhau qua cái chuẩn là truyền thông song song là paralleling đó. Thì trước hết mình giới thiệu các bạn hai con trên màn ảnh này. Thì trước khi mà muốn làm được hai con này thì mình sẽ hướng dẫn đấu nối. Thì đấu nối ở đây mình sẽ dùng card 485 FX1N 485BD để đấu nối, và mình đang đấu nối theo cái chuẩn 2 dây là A đấu vào A, B đấu vào B, và đấu 2 dây đấu A với nhau. Tức là RSA và RA chung quay lấp lại với nhau, và SBRB là lấp lại với nhau, rồi từ đó mình đấu qua bên kia giống vậy. Thì cách đấu này thì nó cũng giống y hệt cái chuẩn Modbus đối với màn hình cũng như là xài module, thì nó đều như vậy hết. Rồi cấp nguồn, đây là 2 dây cấp nguồn thôi, mình cấp nguồn qua thôi. Còn ở đây mình có cái dây màu vàng này, để tí nữa mình kích chân X để nó truyền thông, để mình biểu các bạn biết nó đã chạy qua bên kia. Ở bên này thì cũng tương tự giống vậy, dây xanh để mình kích cái chân X bên này thì nó sẽ qua Y bên này. Rồi thì về mặt phần mềm thì nó khá đơn giản. Phần mềm thì các bạn mở tài liệu ở đây, mình sử dụng tài liệu Mitsu và mình mở FX1N 2N gì đó ha. Rồi mình sẽ tìm tới phần mà truyền thông ứng dụng, truyền thông song song rồi. Data, serial, run. Đây là truyền thông song song. Thì cái lệnh bearing này là đối với các bạn xài module là FX240AB này là bạn mới xài cái lệnh bearing. Nhưng mà đối với card 485 ADB 485 BD á, thì các bạn không cần, mà bạn dùng đây. Nhưng mà đây là đối với FX1N ha. Con này là cái thanh ghi này là đối với FX1N. Còn 1S thì sao? Cái đây là đối với 1N nha. Thì mình mở thêm một cái tài liệu nữa là 0N hả? FX series. Đây 1N. Đây các bạn xem tài liệu này này, nó nói về paralleling này. Thì paralleling thì cái này các bạn xem chủ yếu ở đây thôi. Đối với con FX1S á, thì cái thanh ghi nó khác nha, nó khác một đặc điểm như này. Thì nhiều bạn cứ xem tài liệu bên này, data của nó không có lên tới những cái thanh ghi D500, nó không có nhiều như vậy, nó chỉ có 200 tới chừng này thôi, 240 mấy thanh ghi thôi. Thì như vậy thì mình phải coi tài liệu này mới làm được. Rồi bây giờ thì mình sẽ tạm thời mình sẽ đầu tiên mình mở nguồn lên trước đi ha. Rồi
đèn nguồn thì lên hết 2 con rồi nè. Rồi bây giờ mình sẽ mở một dự án lên, thì mình sẽ dùng con 1S này làm master nha, tức là nó sẽ có master và slaver. Thì mình sẽ quy định một con là master, thì con mình làm master trước. Rồi tạo dự án mới, mình chọn là fx1n đi. Mình đặt cái tên là đây, mình đặt là master đây, là fx1n. Xem lại. Rồi đầu tiên thì mình sẽ biết là đầu tiên là khai báo cho nó. Thì M8000 đỡ mình kích cái bit master lên, thì cái bit master khai báo master đâu rồi, là 8170 sẽ là master nha. Còn các bạn muốn 8162 là cái gì? 8162 là kích ở chế độ high speed, tức là truyền nhanh. Truyền nhanh thì nó này, truyền nhanh thì chỉ có 2 thanh ghi thôi. Cái này là cái data truyền nhanh, thì nó chỉ rất ít thanh ghi hơn và nó truyền nhanh hơn, và có 20 ms thôi nha. Nhưng mà đổi lại là nó tốc độ cao hơn là 20 ms, cộng thời gian quét của cái chu trình PC Master cộng với thời gian quét của chu trình Slaver thì nó sẽ nhanh hơn. Còn đối với các bạn truyền ở chế độ bình thường á, normal á, thì cái bit này không kích 8162 sẽ không on lên, là mình chỉ khai cái này thôi ha. Là thời gian nó sẽ chậm hơn này, là 70 ms cộng với cái này thì nó sẽ chậm hơn 50 ms. Với lại cái này mình càng nhiều thì cái scan time này của mỗi con nó sẽ tăng lên, cho nên là nó sẽ chậm hơn. Rồi bây giờ mình sẽ khai báo master là M8070. Mình không phải mu là out M8070 là nó sẽ khai báo nó là master. Mình cho to hơn xíu ha. Rồi. Và khi mà master á, một con master thì bây giờ mình ở đây á, là khi cái này là chỉ cần data nó tự hiểu luôn rồi, thì mình chỉ cần mua giá trị hoặc làm việc với cái data đó thì nó tự nó bay qua bên phía bên này. Ví dụ mình đây là con master qua slaver, thì nếu mà mình ghi vào, mình muốn truyền qua bên này ở thanh ghi 230 thì mình chỉ cần ghi ở đây là thanh ghi 490. Ví dụ ở đây là 490 master 490. Ví dụ như ở đây 490 mình đếm là mình đếm số đi, mình đếm số khi mà kích lên á, ví dụ như mình kích lên mình đếm số đi, thanh ghi này nó sẽ đếm số là tăng đi ha, M8000 đi, LDP M8013, điểm số cho thằng INC D490. Thì khi các bạn đếm số lên cho điểm gia tăng số này trong thanh ghi D490 thì ở bên này á, thì thanh ghi D230 của con slaver nó sẽ on lên. Vậy thì ví dụ như ở đây mình sẽ mở một cái dự án nữa, mình tạo một con slaver lại viết 1S. Rồi và ở đây thì mình sẽ là LD80 sẽ out M8071. 8071 là này. Đây 8071 là con slaver nè, 8071. Thì
mình sẽ lấy cái thanh ghi này ra để làm việc gì. Ví dụ có thể mình sẽ out ra thanh ghi D0 để mình nhìn thôi ha. Thì là DM8000 mình có thể move D230 ra D0 để xíu nữa mình sẽ online lên mình nhìn ra mình thấy nó nhảy số ha. Rồi hoặc là các bạn có thể là đẩy cái x nó qua để xem. Ví dụ như ở đây master mình sẽ kích cái x trên master đỡ mà nó out ra cái x bên kia ha. Thì ở trên này thì cái x nó nhiều lắm, mình chỉ là D4091 đi ha, thì tương đương với bên này là D2031. Vậy thì mình qua cái chương trình master này mình kích cái biến là move, mình sẽ move K4x0 vào D491. Thì tương ứng cái này ở bên server, chương trình server level sẽ, cái này là mình đặt nó là server ha, server một S. Rồi ôi ngu quá, mình quên combine. Trước khi combine nó sẽ xóa hết, mình viết lại ha. Không 71 18.000 move D490 vào D0 D230 chứ quên, nó không 230 vào D0 và tương ứng với lại cái này mình sẽ mua cái x ở bên kia ra là cái này này. Khi mà mình đẩy cái x vào D491 ở bên đây thì ở bên này mình mua ra D231 tương ứng ở này ra cái y của fx0 thì nó sẽ out ra mua D231 vào con này thì K4 Y0 nó sẽ báo lỗi nha, bởi vì cái con fx1s này á nó không có tới, nó không nhiều cái k đến như vậy. Đợi xíu mình sẽ K3 thôi. Con fx1s á, cái phần mà các bạn muốn biết nó là bao nhiêu ấy thì mình cho ở đây vào y này, các bạn thấy nó tới y10 tới y15 này đúng không, nhưng mà cái device này y0 nó không online thì sẽ không thấy được cái này. Nhưng mà xíu nữa cái này là bạn có thể xem được y15 thôi, y16 y17 không có. Vậy thì nếu mà K4 này bạn tính là đây 4 thanh ghi này, cái đây là 4 bit này, quên 4 bit là 2 này 8 này đúng không, cái này là 3 này nè. Vậy thì nó chỉ có K3,5 thôi, tức là đây nửa bit này chưa đủ 1 bit. Mà nếu mà các bạn khai K4 thì nó phải có y15 y16 y17 thì nó mới là đủ, nó mới đủ là K4. Còn nếu 3,5 thì nó không hiểu, nên là các bạn khai chỗ này á mà là chỗ này á mà là K4 á là nó sẽ bị báo lỗi, cho nên là nó chỉ giới hạn phần cứng nó tới đó thôi. Rồi tương tự cái này là từ con master đã truyền xuống con server ha, cái đó là mình viết tới đấy rồi. Còn bây giờ á mình muốn lấy dữ liệu từ cái con x0 ngược lên, con server ngược lên thì con server là ở đây, server là đại với master. Vậy thì các bạn viết tương tự như vậy, mình này k, tất nhiên x cũng giống như vậy, x của nó hình như K4 được, x0 d 240 và cái D240. Và ở bên này là cái con master này, mình sẽ là move D bao nhiêu
đây là sẽ là D500, nó nhận về sẽ là D500 vào K4 Y không. Rồi, đơn giản vậy thôi. Bây giờ mình sẽ nạp xuống. Đầu tiên là mình cắm xuống con master. Rồi mình write này. Viết một N thì chương trình nó nạp nó lâu, bạn chịu khó đợi xíu bởi vì độ nhớ nó nhiều mà chip của nó truyền thông thì chậm. Rồi bây giờ khi mà truyền như vậy thì bên kia nó không có nhận, bên kia nó chỉ sáng đèn lên thôi. Cái con này là master. Vậy thì bây giờ mình sẽ phải nạp chương trình con bên kia nữa, con level nữa. Nó chỉ sáng, con bên này nó chỉ sáng đơ thôi, nó chưa có biểu hiện gì hết. Con FX1S này mình sẽ nạp nó vào nữa. Rồi sau khi mà nạp xong á là các bạn sẽ thấy được hai cái đèn nó chớp ở đây. Tuy nhiên á, là vì cái cam của mình bắt á nó không có rõ cái góc này cho nên á, là các bạn thấy nó không thể thấy được. Đó, bây giờ mình quay lên cái góc này mình có thấy được cái đèn nó chớp. Rồi sau khi cái đèn nó chớp như vậy á là nó chớp đều giữa hai bên thì nó đã truyền thông sao được. Tuy nhiên đó là các bạn muốn nội dung nào thì mình có thể online để xem. Ví dụ như mình online xem con FX1S này, mình lên này, mình online lên này. Đây các bạn thấy chỗ này thanh ghi D230 này nó đã được nhận từ đây, mình mở này D230 này nó nhận từ D490 ở bên cái con FX1N nó truyền qua. Đó các bạn thấy không, nhảy lên. Rồi bây giờ á là mình tạm thời mình sẽ tách số, mình cắm qua con bên này FX1N. Cái này mình đã rút ra rồi, mình đang cắm con 1N thì con 1S nó sẽ không nhận đâu. Mình chọn con 1N này, đây con 1N và online nó lên. Đấy, con này bây giờ mình sẽ cột đây này, con này nó đang đếm này, 490 nó đếm này. Rồi bây giờ mình sẽ thử tác động bên con 1S thì ở chỗ này nó có nhảy số không. Con 1S là con này, đúng rồi, con 1S nó sẽ trả về con Y bên này. Và các bạn nhìn trên màn hình nhìn ở dưới luôn cũng thấy được. Đó.
Đó. Và ngược lại ở bên kia thì cũng như vậy. Bên này mình cũng có thể tác động như vậy. X1 này, X2 này, X3 này, X4 gì này. Mấy con này hết rồi, bên này con này nó chỉ có mấy cái ngõ ra thôi nên là mình không thấy được nữa, mình chỉ thấy trên cái màn hình thôi. Rồi bây giờ nếu mà các bạn muốn là truyền những thanh ghi khác, dữ liệu khác xuống thì ở đây mình có thể chọn vào device này, chọn vào ở bên này là con này là master, muốn truyền xuống con này thì truyền là từ D490 ha. D491 là truyền cái X và Y rồi đúng không, XY rồi, thì từ 492 trở đi thì mình có thể nhập D490 này. Ở đây là D490 đang đếm này, mình có thể truyền D492 này, D492 mình có thể bằng 1 đi. Rồi B493 mình truyền bằng 2 đi. D494 mình truyền bằng 3 đi. D495 thì ví dụ mình truyền số khác đi, 17 đi. 496 mình truyền 999 đi, 3 số 9 đi. 97 98 này xét. Rồi 99 là mình truyền 3 số 1 đi. Rồi sau đó mình qua bên kia mình online con kia thử. D498 họ là bằng 0 đi. Rồi mình sẽ tạm thời mình sẽ con này mà rút ra nó sẽ báo, không tắt cái này đi nó sẽ báo mất kết nối ha, mình tắt cái này đi. Rồi sau đó mình rút sợi cáp mình cắm qua con 2M. Rồi bây giờ các bạn mở con 0S lên là online con 0S. Rồi bây giờ mình sẽ mở device đi, D230 đi. Đây các bạn thấy cái data bên kia nó qua này, 1 2 3 này, rồi 17 này, tới 99 này, 998 này, 0 này và 3 số 1 này. Như vậy là chúng ta đã thành công làm truyền thông giữa hai con BLC với nhau. Rồi nếu các bạn thấy hay thì xin cho mình một like và có thể share ra để cho nhiều người nắm được những cái kiến thức này, mặc dù nó cũ rồi nhưng mà mình biết nó sẽ bổ ích cho các bạn. Rồi xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video sau nhé.